Vlogger Jordan kinh ngạc, từ khi nào một quốc gia từng bị thuộc địa lại khiến tôi cúi đầu ngưỡng mộ như vậy. Xin chào cả nhà, lại là mình đây, sẵn sàng ngồi xuống kể một câu chuyện du lịch siêu chất mà mình vừa cày trên YouTube. Hôm nay, mình sẽ chia sẻ chi tiết hành trình khám phá miền Bắc Việt Nam của anh chàng Ibn Battuta Travels, một travel vlogger đình đám từ Jordan, với kênh YouTube có tới 3,15 triệu người đăng ký. Video này dài gần 1 tiếng, quay từ Hà Nội sôi động, Tam Cốc thơ mộng, Sapa mộng mơ, đến đỉnh Phan Xi Păng hùng vĩ, đúng kiểu nóc nhà Đông Dương. Anh chàng này đi khắp nơi, quay cảnh đẹp, ăn đồ ngon, tìm hiểu văn hóa và kể chuyện lịch sử Việt Nam với một vibe siêu hài hước, gần gũi, làm mình xem mà cứ muốn xách ba lô lên đi liền. Chủ đề chính của video là sự ngưỡng mộ của anh với Việt Nam, một đất nước từng bị thuộc địa nhưng giờ đây đẹp lung linh, mạnh mẽ và đầy sức sống. Thôi, không dài dòng nữa, để mình kể chi tiết chuyến đi này, đảm bảo cả nhà nghe xong là muốn book vé đi miền Bắc ngay lập tức. Khởi đầu ở Hà Nội, thành phố sôi động và con đường tàu hỏa độc lạ. Ngay từ đầu video, anh Ibn Battuta đã làm mình cười bò khi vừa đáp xuống Hà Nội được có 2 tiếng mà đã lao ngay vào cuộc phiêu lưu. Ông bảo Việt Nam là một đất nước đặc biệt, từng bị thực dân Pháp, Nhật Bản, rồi Mỹ hỏi thăm suốt hàng thế kỷ, nhưng dân mình kiên cường, chiến đấu đến giọt máu cuối cùng để giành độc lập. Giờ đây, Việt Nam là Cộng hòa xã hội chủ nghĩa, với thiên nhiên đẹp mê hồn, văn hóa độc đáo và lịch sử đấu tranh làm anh chàng này tò mò muốn khám phá. Ổng đùa, cảm giác khi đặt chân đến Việt Nam giống như đi vào lò mổ, kiểu vừa phấn khích vừa hồi hộp, không biết điều gì đang chờ mình phía trước. Ổng còn quay cảnh mình đứng giữa phố cổ, với xe cộ qua lại tấp nập, bảo tôi cảm giác như đang lạc vào một bộ phim hành động, mọi thứ ở đây nhộn nhịp kinh khủng. Điểm đến đầu tiên của anh ở Hà Nội là con đường tàu hỏa huyền thoại ở phố cổ, cái chỗ mà tàu chạy sát sạt giữa nhà dân, quán cà phê, chắc cả nhà đều thấy trên TikTok hay Instagram rồi ha. Ổng mô tả Hà Nội đông đúc kinh khủng, nhà cửa san sát, người dân tận dụng từng tấc đất để sống, mở quán, buôn bán. Con đường tàu hỏa này là một điểm nhấn, vì tàu chạy qua ngay giữa khu dân cư, sát đến mức muốn giật mình luôn. Ổng quay cảnh người dân ngồi uống cà phê, trẻ con chơi đùa, rồi tàu vèo qua, làm không khí náo nhiệt như hội. Ổng bảo, cái này đúng là độc lạ, không đâu có đâu. Tôi ngồi đây mà tim đập thình thịch mỗi lần tàu chạy qua. Ổng còn chỉ vào mấy quán cà phê nhỏ xinh ven đường ray, bảo du khách ngồi đó vừa nhâm nhi cà phê vừa ngắm tàu, đúng kiểu trải nghiệm chỉ có ở Việt Nam. Ổng đi bộ trên vỉa hè, còn hài hước kể là xe máy ở Hà Nội chạy lên cả lối đi bộ, đúng chuẩn giao thông Việt Nam mà ai cũng quen thuộc. Có đoạn ổng bị một anh chàng địa phương chém giá hơi cao khi dẫn đi tham quan, nhưng Ibn Battuta vẫn cười tươi, khen anh này đáng kính vì làm việc chăm chỉ, kiểu kiếm tiền bằng mồ hôi nước mắt, tui nể luôn. Ổng quay cảnh cờ đỏ sao vàng treo khắp nơi, bảo Việt Nam vẫn giữ vibe xã hội chủ nghĩa rõ rệt, với những biểu tượng như cờ, khẩu hiệu, làm ổng cảm nhận được sức sống mạnh mẽ của đất nước. Ổng còn chỉ vào mấy tòa nhà cổ ở phố cổ, bảo nhìn là biết ngay dấu ấn của thời Pháp thuộc, kiến trúc vừa cổ kính vừa hiện đại, đúng là Hà Nội. Rồi ổng khoe bữa sáng đầu tiên ở Hà Nội, một bát phở gà và phở bò nóng hổi. Ổng trộn nước dùng, suýt xoa khen, đồ ăn Việt Nam healthy mà ngon tuyệt, đúng là đỉnh của chóp. Ổng quay cảnh tô phở nghi ngút khói, với thịt bò thái mỏng, hành lá xanh mướt và nước dùng trong veo, nhìn mà thèm chảy nước miếng. Có điều, ổng than phở bò nóng quá, phải chờ nguội mới ăn được, đúng kiểu người nước ngoài lần đầu thử phở Việt Nam. Ổng còn đùa, tôi thổi muốn xỉu mà nước vẫn nóng, chắc phải gọi quạt máy tới hỗ trợ. Ổng cũng nhắc đến lịch sử thủ đô, bảo Hà Nội giờ là trung tâm, nhưng trước đây Việt Nam từng đổi thủ đô qua Huế và Sài Gòn, bây giờ là thành phố Hồ Chí Minh, làm mình nghe mà thấy tự hào ghê. Tam Cốc, Ninh Bình, thiên nhiên đốn tim và truyền thuyết rồng tiên. Rời Hà Nội, anh Ibn Battuta thẳng tiến đến Tam Cốc, Ninh Bình, cái chỗ mà núi non, sông nước đẹp như tranh vẽ. Ổng quay cảnh ngồi thuyền trên sông Ngô Đồng, xung quanh là những ngọn núi đá vôi mọc lổm chổm giữa cánh đồng lúa xanh mướt, hồ nước trong veo. Ổng bảo, cảnh này làm tui sốc luôn, đẹp đến mức không tin nổi mắt mình. Ổng quay cảnh thuyền lướt nhẹ trên sông, với lá cờ Việt Nam phấp phới, còn đùa là bạn đồng hành ABOU Sakra của ổng đang bận leo núi đâu đó để quay drone cho đẹp, đúng kiểu đi làm nội dung chất lượng. Điểm đặc biệt ở Tam Cốc là mấy cô chèo thuyền bằng chân. Ổng ngạc nhiên lắm, bảo đây là lần đầu thấy kiểu chèo thuyền đỉnh của chóp như vậy. Các cô không chỉ chèo bằng chân mà còn cầm máy ảnh chụp hình du khách, in ảnh tại chỗ, bán với giá 2 đến 3 USD. Ổng kể, người dân ở đây sáng tạo kinh khủng, biến mọi thứ thành cơ hội kiếm tiền, từ chèo thuyền đến bán ảnh, đúng kiểu bán gì cũng có, làm gì cũng ra tiền. Ổng quay cảnh mấy cô chèo thuyền, cười tươi,
làm không khí trên sông vui như hội. Có đoạn ổng chỉ vào một cô chèo thuyền, bảo, coi kìa, chèo bằng chân mà thuyền lướt êm như đi xe hơi, tui phục sát đất. Rồi ổng kể một câu chuyện dân gian siêu thú vị về nguồn gốc người Việt. Đại khái là ngày xưa có một con rồng từ núi, tên là Lạc Long Quân, và một nàng tiên từ biển, tên là Âu Cờ. Hai người yêu nhau, cưới nhau, rồi sinh ra 100 người con, đó chính là tổ tiên của người Việt Nam. Ổng giải thích cái tên Việt Nam có nghĩa là con cháu rồng bay về phía Nam, vì Việt là rồng, còn Nam là phía Nam Đông Nam Á. Ổng bảo người Việt tự hào gọi mình là con rồng cháu tiên, và thiên nhiên Việt Nam hùng vĩ như có rồng ẩn trong núi non. Ổng quay cảnh núi đá vôi ở Tam Cốc, bảo, nhìn mấy ngọn núi này đi, tôi cảm giác như rồng đang ngủ trong đó thật. Nghe ổng kể mà thấy tự hào ghê, kiểu như gốc gác mình xịn từ ngàn đời. Ổng còn than thở chút xíu về cái nắng ở Tam Cốc, kiểu nắng nóng muốn cháy ra, chắc tôi bị phỏng cấp độ 17 luôn. Ổng đùa là bạn đồng hành ABOU Sakra có bôi kem chống nắng, còn ổng thì quên, nên giờ da đỏ như tôm luộc. Nhưng dù nắng nóng, ổng vẫn mê mẩn cảnh đẹp, bảo thiên nhiên Việt Nam có sức hút kỳ lạ, kiểu như có rồng thật đang ẩn đâu đó. Ổng cũng nhắc đến Vịnh Hạ Long trên cạn, một khu vực giống Tam Cốc nhưng nằm trên biển, mà ổng tiếc là không đi được vì đi với ABOU Sakra chứ không phải đi honeymoon. Ổng quay cảnh thuyền lướt qua hang động, với nước sông trong veo, bảo, nước trong thế này, tôi muốn nhảy xuống tắm luôn, mà sợ bị cô chèo thuyền mắng. Sapa, ruộng bậc thang, chợ đêm và dấu vết thực dân Pháp. Tiếp theo, anh IBN Hattuta lên Sapa, thiên đường miền núi của Việt Nam. Ổng thuê xe máy chạy vòng vòng, quay cảnh ruộng bậc thang xanh mướt, núi non hùng vĩ và những ngôi làng dân tộc thiểu số. Ổng bảo Sapa đẹp hết nước chấm, là một trong những nơi đáng đến nhất ở Việt Nam. Ổng quay cảnh ruộng bậc thang tầng tầng lớp lớp với mây mù lững lờ, bảo, tôi chưa từng thấy nơi nào đẹp như thế này, đúng là tranh vẽ của thiên nhiên. Có đoạn ổng dừng lại ở một khu chợ, gặp mấy cô bác bán đồ thủ công, còn đùa là bà cụ bán hàng nhìn chỉ tầm 65 tuổi mà khỏe như thanh niên, cầm cả đống đồ thủ công tự làm để bán. Ổng mua một món đồ gì đó giá 4 đô la Mỹ, bảo, rẻ hơn mua ở chợ, bà cụ làm cực khổ nên đáng đồng tiền, tôi mua liền. Ở Sapa, ổng còn khám phá dấu vết của thời thực dân Pháp. Ổng tìm được một nhà thờ bỏ hoang, đoán là xây từ năm 1857, thời Napoleon quyết định biến Việt Nam thành thuộc địa. Nhà thờ này cũ kỹ, cây cối mọc xuyên qua tường, nhìn vừa ma mị vừa hơi creepy. Ổng kể Pháp lập ra Đông Dương thuộc Pháp, bao gồm Việt Nam, một phần Campuchia và Lào, với lý do truyền bá Thiên Chúa giáo nhưng thực chất là để khai thác tài nguyên. Ổng bảo người Việt không thích khoe khoang về thời kỳ này, nên nhà thờ bị bỏ hoang, để thời gian nuốt dần. Có đoạn ổng chỉ vào rễ cây mọc xuyên qua tường nhà thờ, bảo, coi kìa, cây mọc kiểu này như muốn kể lại lịch sử, như muốn nói thời thực dân đã qua rồi. Ổng cũng đi chợ đêm Sapa, ngạc nhiên với đủ món ăn lạ lùng như ếch, bạch tuộc, chim bồ câu, thậm chí cả gà đen gì đó mà ổng không hiểu là gà hay chim. Ổng cố gọi món chay, nhưng cô bán hàng cứ đưa gà, làm ổng bật cười, bảo, người Việt chắc nghĩ gà là rau, trông từ hạt giống gà hay sao á. Ổng còn thấy mấy món như phở, nấm và cả trứng chim cút nướng, bảo đồ ăn ở đây ngon nhưng hơi bí ẩn, không biết thành phần là gì. Ổng quay cảnh chợ đêm tấp nập với người dân bán đồ thủ công, từ khăn thêu, vòng tay đến quần áo dân tộc, làm ổng mê mẩn. Ổng bảo, chợ đêm ở đây vui như hội, muốn mua hết cả chợ về làm kỷ niệm. Ổng còn khoe vụ mua đồ outdoor rẻ bèo ở Sapa. Ổng tìm được mấy cửa hàng bán áo khoác, ba lô của các thương hiệu như North Face, Patagonia mà giá chỉ 10 đến 15 USD. Ổng giải thích là do Việt Nam sản xuất đồ cho mấy hãng này, nên đồ lỗi hoặc không đạt chuẩn bị bán lại ở chợ với giá siêu hời. Có cái áo North Face giá 30 đô la Mỹ mà ở nước ngoài phải 200 đến 300 USD. Ổng quay cảnh một cửa hàng chất đầy áo khoác, ba lô, giày outdoor, bảo, coi kìa, cả thiên đường đồ du lịch mà giá rẻ như cho không. Tôi muốn khuân hết về Jordan luôn. Ổng còn đùa là có khi hàng thật, có khi hàng nhái, nhưng chất lượng vẫn đỉnh của chóp. Đỉnh Phan Xi Păng, chinh phục nóc nhà Đông Dương. Điểm nhấn của video là hành trình lên đỉnh Phan Xi Păng, ngọn núi cao nhất Đông Dương, 3.143m. IBN Hattuta đi cáp treo, giá vé khoảng 33 đô la Mỹ và ổng bảo đáng từng đồng vì cảnh đẹp hết sảy. Ổng quay cảnh cáp treo lơ lửng giữa mây, núi non trùng điệp, còn khoe là cáp treo này dài nhất thế giới, với độ cao chênh lệch 1.500m từ chân núi lên đỉnh. Ổng mô tả cảm giác ngồi trên cáp treo, với mây trôi lững lờ, núi non hùng vĩ, bảo, tôi chưa từng thấy nơi nào đẹp như thế này, đúng là nóc nhà Đông Dương. Lên tới đỉnh, ổng thấy tượng Phật lớn, mấy ngôi chùa nhỏ,
và không khí linh thiêng kiểu mẹ tôi đang gọi tôi về ăn cơm. Ổng kể một câu chuyện hài hước là ban đầu đi lạc, tới một ngôi chùa khác có tượng Phật 17 đầu, tưởng là đỉnh Phan Xi Păng nhưng hóa ra sai địa điểm. Sau khi trả 5 đô la Mỹ để vào, ổng mới nhận ra, đi nhầm chỗ rồi, nhưng thôi, cảnh đẹp thì cứ quay đã. Ổng quay cảnh ngôi chùa này, với tượng Phật to đùng, bảo không biết đây là chùa hay khu du lịch, nhưng nhìn đã mắt quá, thôi kệ, quay trước tính sau. Lên tới đỉnh Phan Xi Păng thật, ổng giương cờ Việt Nam, hô to Viva Việt Nam, đúng kiểu phấn khích tột độ. Ổng còn thử đi cầu thang bộ một đoạn, nhưng than là mệt muốn xỉu, may mà có cáp treo cứu nguy. Ổng quay cảnh mây trôi lững lờ, núi non hùng vĩ, bảo tôi đứng đây mà cảm giác như đứng trên mây, Việt Nam đúng là kỳ diệu. Xe buýt giường nằm và Hà Giang, trải nghiệm 5 sao và văn hóa địa phương. Cuối video, IBN Hattuta kể về chuyến xe buýt giường nằm từ Sapa về Hà Nội. Ổng gọi cái xe này là 5 sao, có ghế massage, giường nằm, thậm chí có TV và trò chơi. Giá chỉ 12 đô la Mỹ cho 7 tiếng, ổng bảo chỉ thiếu cái nhà tắm là thành khách sạn di động luôn. Ổng còn đùa là ghế nhỏ xíu, chắc làm cho người Việt nhỏ nhắn như gà con, làm ổng phải trèo lên giường kiểu leo núi. Ổng quay cảnh cái giường trên xe có rèm kéo, đúng kiểu phòng riêng giữa xe buýt, làm ổng thích mê. Có đoạn ổng khoe ghế massage trên xe, bảo tôi thề, cái ghế này massage ngon hơn spa ở Jordan luôn. Rồi ổng tiếp tục hành trình đến Hà Giang, chạy xe máy qua cung đường đèo hiểm trở, ngắm ruộng bậc thang và làng bản dân tộc. Ổng dừng ở một ngôi làng, thấy người dân đang chuẩn bị đám cưới, làm phở từ bột gạo cán mỏng như bánh tráng. Ổng bảo, tôi lần đầu thấy cách làm phở kiểu này, cán bột mỏng như bánh pancake, cắt ra thành sợi, đúng là sáng tạo. Ổng quay cảnh người dân cán bột, làm phở, với không khí rộn ràng của đám cưới, bảo nhìn mà muốn ở lại ăn cưới luôn. Ổng còn thử hút thuốc lào bằng ống tre, ho sặc sụa, bảo tôi chống hút thuốc, nhưng thử cho biết, ai ngờ muốn bay lên mây luôn. Ở chợ đêm Hà Giang, ổng thấy đủ món lạ, từ dế chiên, bạch tuộc nướng, đến trứng cút nướng. Ổng quay cảnh một quầy bán gà đen gì đó, đùa là không biết gà hay chim, hay là nó tự tử vì buồn quá. Ổng bảo đồ ăn Việt Nam đúng là một thế giới bí ẩn, nhưng không khí chợ đêm thì siêu vui, người dân thân thiện, tấp nập. Ổng còn gặp mấy bạn fan người Việt, khoe là họ nhận ra ổng từ YouTube, làm ổng vui như trúng số. Ổng quay cảnh chợ đêm với đủ loại hàng hóa, từ đồ thủ công, quần áo dân tộc, đến đồ ăn vặt, bảo chợ đêm ở đây như một bữa tiệc, muốn mua hết cả chợ về làm kỷ niệm. Lịch sử và văn hóa, chuyện rồng tiên và thời thực dân. Xuyên suốt video, IBN Hattuta kể nhiều về lịch sử Việt Nam. Ổng nhắc đến thời thực dân Pháp, khi Napoleon biến Việt Nam thành thuộc địa từ năm 1857. Ổng kể về Đông Dương thuộc Pháp, gồm Việt Nam, Campuchia và Lào, với lý do truyền bá Thiên Chúa giáo nhưng thực chất là khai thác tài nguyên. Sau đó, Nhật Bản chiếm Việt Nam trong Thế chiến II, rồi Việt Minh của Chủ tịch Hồ Chí Minh đánh bại Nhật, dẫn đến chia cắt Việt Nam thành Bắc và Nam sau Hiệp định Geneva 1954. Ổng bảo miền Nam không tổ chức bầu cử vì sợ phe xã hội chủ nghĩa thắng, dẫn đến chiến tranh Việt Nam, mà ổng hứa sẽ kể tiếp ở video sau. Về văn hóa, ổng mê nhất là truyền thuyết rồng tiên, bảo người Việt tự hào là con rồng cháu tiên, với thiên nhiên hùng vĩ như có rồng ẩn trong núi. Ổng quay cảnh núi non ở Tam Cốc và Sapa, bảo nhìn mấy ngọn núi này đi, tôi cảm giác như rồng đang ngủ trong đó thật. Ổng cũng thích cách người dân tộc ở Sapa sống giản dị, làm đồ thủ công và thân thiện với du khách. Có đoạn ổng mua đồ thủ công từ một bà cụ, bảo bà cụ làm cực khổ, 4 đô la Mỹ mà đáng giá cả ngàn USD luôn. Ổng còn quay cảnh trẻ con ở làng vẫy tay chào, làm ổng cảm động, kiểu người Việt dễ thương quá trời. Các anh chị cô bà chú bác thân mến, và thế là hành trình xuyên Việt Bắc của vlogger Jordan IBN Hattuta khép lại, nhưng cảm xúc thì vẫn còn nguyên vẹn. Một người đến từ Trung Đông, từng đi khắp thế giới, vậy mà khi đặt chân đến Việt Nam, một quốc gia từng bị đô hộ, từng bị tàn phá bởi chiến tranh, lại phải thốt lên, từ khi nào một dân tộc từng bị thuộc địa lại khiến tôi cúi đầu ngưỡng mộ như vậy. Đi qua từng khung hình, từng tiếng cười, từng tô phở nghi ngút khói hay cú hú tim khi tàu sượt qua con phố nhỏ ở Hà Nội, ta thấy trong ánh mắt của IBN Hattuta không chỉ là sự ngạc nhiên, mà là sự kính phục. Anh nhìn thấy một Việt Nam không chỉ đẹp, mà còn kiên cường. Một dân tộc biết đứng dậy từ tro tàn, xây dựng đất nước bằng đôi tay và nụ cười, không cần ồn ào, không cần khoa trương. Từ Tam Cốc huyền ảo, Sapa mờ sương, đến Phan Xi Păng chạm mây, mỗi nơi anh đi qua đều cho thấy một điều, Việt Nam không còn là điểm đến rẻ, mà là điểm đến khiến thế giới phải nể phục. Những người dân bình dị, những nụ cười chân thành
và cả những câu chuyện về lịch sử được kể bằng niềm tự hào, tất cả hòa lại thành một bản giao hưởng mang tên Việt Nam hôm nay. Và khi IBN Hattuta dương cao lá cờ đỏ sao vàng trên đỉnh Phan Xipang, hô vang Viva Việt Nam, mình tin chắc đó không chỉ là tiếng reo của một du khách, mà là lời khẳng định rằng Việt Nam đã và đang khiến cả thế giới phải cúi đầu ngưỡng mộ, không chỉ vì cảnh đẹp, mà vì tinh thần bất khuất của con người nơi đây.